Thái nhân cách. Thái nhân cách là một thuật ngữ có nguồn gốc từ tiếng Hy Lạp, có nghĩa là tâm và bệnh tật, đau khổ. Nó từng được dùng để chỉ bất kỳ loại rối loạn tâm thần nào. Vào thời điểm hiện tại, chứng thái nhân cách được mô tả chính xác nhất trong hai công trình nghiên cứu có ảnh hưởng lớn trong lĩnh vực này. Một là Không có lương tâm của Robert Hare, và hai là Mặt nạ của sự bình thường của Harvey Berkeley. Một người bị mắc chứng thái nhân cách được định nghĩa đúng chính là vô lương tâm, và quan trọng hơn cả, sự vô lương tâm đó được ẩn giấu sau một cái mặt nạ bình thường, tốt đến nỗi ngay cả các chuyên gia cũng bị đánh lừa. Một công trình thứ ba gần đây hơn có tên Rắn độc mật Coble của Robert Hare và Val Barbia đã nâng nghiên cứu trong lĩnh vực này lên một tầm cao mới, bằng cách nhấn mạnh thực tế là nhờ khả năng che giấu bản chất thực sự của chúng, những kẻ thái nhân cách dễ dàng trở thành những con rắn độc mật Coble nắm quyền kiểm soát thế giới của chúng ta. Về chứng bệnh tâm lý thái nhân cách này, video sau đây sẽ giúp bạn tìm hiểu rõ hơn về nó, đồng thời có thể biết liệu mình có phải đang mắc chứng bệnh đó hay không. Chứng thái nhân cách là gì? Thái nhân cách là một tình trạng được đặc trưng bởi sự thiếu đồng cảm và làm giảm các trạng thái tình cảm khác. Sự nhẫn tâm, tách biệt và thiếu sự đồng cảm khiến những kẻ thái nhân cách có khả năng lôi kéo cao. Tuy nhiên, thái nhân cách là một trong những chứng rối loạn khó phát hiện nhất. Kẻ thái nhân cách có thể tỏ ra bình thường, thậm chí là quyến rũ. Bên dưới họ không có chút lương tâm nào. Bản chất chống đối xã hội của họ thường nghiêng về tội phạm, nhưng không có nghĩa là luôn luôn. Dấu hiệu của một kẻ thái nhân cách. Chứng thái nhân cách là một chứng rối loạn phổ biến và có thể được chẩn đoán bằng cách sử dụng danh sách kiểm tra bệnh thái nhân cách gồm 20 mục. Nó có các đặc điểm như sau: thiếu sự đồng cảm, nói dối bệnh lý và bốc đồng. Mỗi điểm đều được chấm theo thang 3 điểm dựa trên việc mục đó không áp dụng, 0 điểm, áp dụng cho một mức độ nhất định, 1 điểm, hoặc áp dụng hoàn toàn, 2 điểm cho mỗi cá nhân. Điểm cho chứng thái nhân cách lâm sàng là điểm từ 30 trở lên, kẻ giết người hàng loạt Ted Bundy đạt 39 điểm. Danh sách kiểm tra được phát triển vào những năm 1970 bởi nhà nghiên cứu người Canada Robert Hare. Phiên bản sửa đổi của danh sách kiểm tra bao gồm các đặc điểm như sau: 1. Vẻ ngoài quyến rũ. 2. Ý thức lớn về giá trị bản thân. Những kẻ thái nhân cách là những người suy nghĩ logic và tự cho mình là người rất thông minh. Họ thích phạm tội và làm những việc nguy hiểm để củng cố cảm giác vượt trội và chứng minh rằng họ thông minh hơn tất cả mọi người, kể cả cảnh sát. 3. Cần kích thích, dễ bị buồn chán. Một số chuyên gia đưa ra giả thuyết rằng những kẻ thái nhân cách thích tự đặt mình vào những tình huống nguy hiểm vì cơn sốt adrenaline mà họ trải qua, bởi vì những kẻ thái nhân cách thường không cảm thấy nhiều cảm xúc như người bình thường. Bất kỳ cảm giác cực đoan nào cũng đều cảm thấy dễ chịu. 4. Nói dối bệnh lý. 5. Không hối hận hoặc không cảm giác tội lỗi. Vì kẻ thái nhân cách không có khả năng cảm thấy tội lỗi, hối hận hoặc cảm thông cho những hành động của họ hoặc đối tượng của hành động của họ. Họ nói chung là xảo quyệt và lôi kéo. Dù họ ý thức được sự khác biệt giữa đúng và sai nhưng lại không tin các quy tắc áp dụng cho họ. 6. Ảnh hưởng nông, tức là giảm phản ứng cảm xúc. Dưới đánh giá lâm sàng, những kẻ thái nhân cách không có các triệu chứng phổ biến liên quan đến hành vi rối loạn thần kinh như là hồi hộp, lo lắng cao độ, cuồng loạn, thay đổi tâm trạng, cực kỳ mệt mỏi và đau đầu. Trong những tình huống mà hầu hết những người bình thường sẽ cảm thấy khó chịu thì những kẻ thái nhân cách tỏ ra bình tĩnh và không còn sợ hãi và lo lắng. 7. Nhẫn tâm và thiếu sự đồng cảm. 8. Lối sống ký sinh. 9. Kiểm soát hành vi kém. Khi đối mặt với hai con đường, một là vàng và một là tro, kẻ nhân cách sẽ đi theo con đường tro. Bởi vì những kẻ thái nhân cách không thể tự học hỏi kinh nghiệm của họ dễ đi vào những con đường cũ hết lần này đến lần khác. 10. Hành vi tình dục lăng nhăng. 11. Có các vấn đề về hành vi sớm. 12. Thiếu mục tiêu dài hạn thực tế. 13. Bốc đồng. 14. Thiếu trách nhiệm. 15. Không nhận trách nhiệm về hành động của mình. 16. Nhiều mối quan hệ hôn nhân ngắn hạn. Những kẻ thái nhân cách rất có bản ngã, đến mức một người bình thường khó hiểu được nó. Tính tự cao tự đại của họ đã ăn sâu đến mức khiến cho họ không có khả năng yêu thương người khác, bao gồm cả cha mẹ, vợ chồng và con cái của họ. 17. Bị hành niên phạm pháp. 18. Thu hồi phóng thích có điều kiện, ra tù. 19. Tính linh hoạt của tội phạm, tức là phạm nhiều loại tội phạm khác nhau. Người ta ước tính rằng khoảng 1% nam giới và 0,3 đến 0,7% nữ giới có thể bị phân loại là thái nhân cách. Dựa vào danh sách trên, bạn hãy tự chấm điểm cho bản thân để xem mình có nguy cơ mắc chứng thái nhân cách hay không. Nhưng nếu lỡ không may rơi vào điểm từ 30 trở lên cũng đừng quá hoang mang, vì một đánh giá thực sự nên được thực hiện bởi một chuyên gia sức khỏe tâm thần. Chứng thái nhân cách bắt đầu khi nào? Một cá nhân có thể bộc lộ những đặc điểm ban đầu liên quan đến bệnh thái nhân cách, được gọi là đặc điểm chai sạn, ngay từ khi còn nhỏ, trước 10 tuổi, và có thể nhận được chẩn đoán chính thức chẳng hạn như rối loạn hành vi. Tuy nhiên, việc bộc lộ những đặc điểm thái nhân cách trong thời thơ ấu không có nghĩa là người đó nhất thiết sẽ trở thành kẻ thái nhân cách khi trưởng thành. Nguyên nhân nào khiến ai đó trở thành một kẻ thái nhân cách? Giống như các đặc điểm tính cách khác thì các đặc điểm tâm thần về cơ bản bị ảnh hưởng bởi di truyền.
Mặc dù nghiên cứu cho thấy rằng cũng có các yếu tố không phải do di truyền, các nhà khoa học đã quan sát thấy các dấu hiệu hoạt động không bình thường của các vùng não cụ thể, chẳng hạn như là hạch hạnh nhân, ở những người có đặc điểm thái nhân cách. Nhưng còn nhiều điều cần phải tìm hiểu về nguyên nhân của những khác biệt đó. Sự khác biệt giữa một kẻ thái nhân cách và một kẻ sát nhân xã hội là gì? Thuật ngữ thái nhân cách và sát nhân xã hội thường được sử dụng thay thế cho nhau, nhưng sát nhân xã hội dùng để chỉ một người có khuynh hướng chống đối xã hội do các yếu tố xã hội hoặc môi trường, trong khi các đặc điểm thái nhân cách được cho là do bẩm sinh hơn. Điều đó nói lên rằng cả nguyên nhân di truyền và không di truyền đều có thể đóng một vai trò quan trọng trong việc hình thành bất kỳ người nào có những đặc điểm chống đối xã hội. Sự khác biệt giữa chứng thái nhân cách và chứng rối loạn nhân cách chống đối xã hội là gì? Rối loạn nhân cách chống đối xã hội trùng lập với chứng thái nhân cách, nhưng tình trạng không giống nhau. Kẻ thái nhân cách được cho là chỉ bao gồm một phần nhỏ trong những người mắc chứng rối loạn nhân cách chống đối xã hội. Dựa vào góc độ tội phạm học, những hành vi phạm tội mà chứng rối loạn nhân cách chống đối xã hội gây ra bao gồm cả tội giết người, thường có xu hướng bộc phát. Còn thái nhân cách thường lên kế hoạch chi tiết tỉ mỉ và trong xã hội thường có học thức cao, công việc ổn định. Thái nhân cách không thể thiết lập mối quan hệ gắn bó tình cảm hay cảm thấy thấu cảm với bất kỳ ai giống như là rối loạn nhân cách chống đối xã hội. Dù vậy, họ vẫn có thể ngụy trang để che giấu. Họ thường hay thao túng để có được lòng tin của người khác bằng cách bắt chước các cảm xúc và hành vi của mọi người. Một điểm khác biệt khác ở nguyên nhân hình thành hai loại bệnh này, trong khi thái nhân cách là kết quả của yếu tố di truyền, thì rối loạn nhân cách chống đối xã hội là kết quả của xã hội, môi trường. Thái nhân cách hình thành dựa trên sự thiếu sót về mặt sinh lý, não bộ, dẫn đến khó kiểm soát cảm xúc. Còn với rối loạn nhân cách chống đối xã hội, các nhà khoa học cho rằng sang chấn và bạo lực tinh thần là nguyên nhân gây ra. Điều trị cho những kẻ thái nhân cách. Chứng thái nhân cách ở người trưởng thành phần lớn kháng lại việc điều trị, mặc dù có các chương trình điều trị cho những thanh thiếu niên nhẫn tâm không có cảm xúc, với hy vọng ngăn chặn họ trưởng thành trở thành một kẻ thái nhân cách. Hầu hết các nghiên cứu chỉ ra rằng không có phương pháp thông thường nào để chữa khỏi hành vi thái nhân cách. Khi các phương pháp thông thường được sử dụng, những kẻ thái nhân cách trở nên có sức mạnh và phản ứng lại bằng cách cải thiện các phương pháp xảo quyệt và khả năng che giấu tính cách thật của chúng, ngay cả khi chúng đã qua mắt được mọi người. Nhưng không phải tất cả những kẻ thái nhân cách đều bạo lực hoặc là mối đe dọa cho xã hội, và một số đã cố gắng điều khiển nhu cầu của họ để làm những việc có ích. Họ tập trung vào các vị trí quyền lực, các công việc đòi hỏi sự phân tích và ra quyết định khách quan. Theo một bài báo của Time, một số nghề có nhiều người thái nhân cách nhất bao gồm CEO, luật sư, bác sĩ phẫu thuật, cảnh sát, kể cả đầu bếp và nhân viên bán hàng.